sell like Cinderella teens. You should see the things I fit inside these denim jeans. I can't associate with y'all, this shit like ketamine. Been on one, been on two, been on everything. Bitch, I'm with my gang, with my squad, what the fuck you want? So be rolling gas, I can't hang, bitch, I'm fucking gone. I got people down from the jump, better know your bonds. I got people just tuning in, and the love is strong. Damn, they gon' want a piece when you got it like that. Like Jake said, we gon' spend it, get it right back. Stack that internet money till the site crash. They on IG tryna get a light back. See, they don't talk that talk, they just type fast. Yeah, we real life, cool, it's really like that. I might roll an eighth inside the blunt, that's a nightmare. Like where my lighter at, boy, I got a flight to catch. Ngược lại ha, là đi ha. Đúng rồi. Wow, nó dẹp đấy phải không? Rồi. Anh có thể với em shop được nhưng mà anh có thể chụp đẹp hơn nhau chút xíu không? Cho tôi em lắm. Chưa đắng. Rồi, đổi đi. Anh Trung chuẩn bị đồng về ác nữa. Anh lo mà đồng về ác đi. Chứ anh đừng có để một mình em đồng về ác mãi. Cố lên, sắp có tiền làm lán rồi. Cố lên, tối đi chơi hip hop rồi. Chứ phải mình đắng hết. Bây giờ là 1:30 và cả ekip của chúng tôi vẫn đang vật lộn với một đồng bưng chả. Và kiểu đến nay con nên là một thùng sản phẩm thì chắc có lẽ hôm nay là với vợ anh xin phép tối nay anh về không ạ? Xin. Được không? Hợp lý không? Dễ thương không? Để tặng người yêu này nè. Rồi, bây giờ anh mở tiền hai cái đi. Wow, đẹp tuyệt vời. Người đẹp. Ăn đi đã. Đi. Offline.